Cậu vừa nghe người của giám đốc Hứa nói gì không? Ông ấy bỏ ra 7 vạn mới mua được chỗ này đấy. Không phải cậu bảo đây là giám đốc Hứa à? Nhà máy bia được chia gia tài mà có đúng không? Còn nói ông ấy nhân phẩm tệ nữa. Từng gây chuyện lớn, nhưng tôi thấy thái độ ông ấy với mọi người tốt mà. Tối qua tôi nghe Hứa Trường Thuận kể lại thôi. Không tin thì hỏi Cương Tử đi. Mọi người nghĩ xem, liệu Hứa Trường Thuận có vì ghen tị mà nói vậy không? Dù sao sắp tới có lễ hội bia rồi. Kinh doanh bia chắc chắn sẽ khởi sắc một đợt. Nhìn số người xếp hàng lấy hàng hôm nay là biết ngay. Mà lúc Hứa Trường Thuận làm giám đốc, chẳng gặp được chính sách tốt thế này đâu. Có khi ông ấy muốn giám đốc Hứa làm không nổi. Vậy thì tụi mình chẳng phải thiệt lớn sao? Nhanh, đi lấy hợp đồng về đi. Mọi người bình tĩnh đã. Tình hình bây giờ phức tạp thế này. Thật giả ra sao chúng ta còn chưa rõ. Xem thử giám đốc mới có giải quyết được nợ nần không đã. Nếu ngay cả nợ cũng không xử lý được, tụi mình cứ ký hợp đồng ngắn hạn cho chắc ăn. Nghe Quách Đức Lượng nói vậy, mọi người cũng thấy có lý. Ánh mắt đồng loạt hướng về Hứa Văn Đông ở xa xa. Tôi còn chưa biết cách xưng hô với ba vị đây. Tôi là Triệu Mục Sinh, làm ở nhà máy thủy tinh. Tôi là Tiền Bảo Quách, làm buôn sỉ. Hoa bia của nhà máy các anh trước đây đều do tôi cung cấp. Hiểu rồi, hiểu rồi. Mấy anh đã mang giấy nợ và số liệu đến chưa? Mang rồi, mang rồi. Triệu, Tiền, Tôn ba người lập tức lục tìm giấy nợ. Hứa Văn Đông nhân cơ hội ghé sát, nói với Giang Nhiên ba chữ. Câu giờ, mọi người không hiểu. Tại sao Hứa Văn Đông lại bảo cô ấy làm vậy? Chẳng lẽ câu giờ là không phải trả tiền sao? Hay là kéo dài đến khi bán được bia rồi mới trả? Thế thì kéo đến bao giờ mới xong? Lúc này, ba người đã đưa giấy nợ cho Hứa Văn Đông. Anh ta cầm lên xem xét kỹ lưỡng. Chốc lát sau, đưa đến trước mặt Giang Nhiên. Chị dâu, con dấu trên giấy nợ này là của nhà máy mình đúng không? Giang Nhiên lập tức cầm giấy nợ xem đi xem lại. Giấy nợ này cũ quá rồi. Chữ viết cũng không rõ ràng nữa. Tổng giám đốc Giang, trên đó ghi rõ ràng là nhà máy bia Liên Hoa mà. Sao lại không rõ được? Hơn nữa còn có chữ ký của Hứa Trường Thuận nữa. Giám đốc Hứa, chúng tôi đã nhường nhịn hết mức rồi. Anh không thể chơi xấu chúng tôi được. Anh Triệu, anh nói vậy là hơi hiểu lầm tôi rồi. Đầu óc tôi còn tỉnh táo lắm. Chẳng đến nỗi phủ nhận khoản nợ này. Anh đừng nói bừa. Tiền Bảo Quách lập tức đứng ra bênh vực Hứa Văn Đông. Làm vậy cũng vì lo Hứa Văn Đông thật sự sẽ quỵt nợ. Tôi cũng không muốn phiền phức thế này, nhưng các anh cũng phải thông cảm cho tôi chút. Dù sao mấy khoản nợ này là sau khi tôi tiếp quản mới chuyển sang. Nếu không kiểm tra kỹ, sợ sau này rắc rối. Hơn nữa, theo quy định pháp luật, khi tôi tiếp nhận khoản nợ này, cần có các bên liên quan có mặt xác nhận. Như vậy mới có hiệu lực pháp lý. Mà lúc đó các anh có mặt không? Nhưng mọi người yên tâm. Dù tôi có mua nhà máy bia với chút mệt mỏi, cũng không lấy đó làm lý do để lừa các anh. Dù sao kiếm tiền ai cũng vất vả. Nghe Hứa Văn Đông nói đến nước này, Triệu, Tiền vài người cũng cảm kích mà khách sáo lại. Ngoài cổng nhà máy, Hứa Trường Thuận đỗ xe ở một góc khuất xa xa. Nhìn tình hình hiện tại, anh ta nhíu chặt mày. Sao lại khác với những gì lão Trương báo cáo? Vắt óc đưa nhà máy bia vào quỹ đạo, mà ông anh không chịu thua cứ lén lút phá hoại. Nhà cung cấp đến đòi tiền hàng tôi đây. Tôi 9 giờ rồi. Cậu tìm tụi tôi làm gì? Ôi anh Quách ơi! Đừng gọi tôi là anh lớn chứ. Tụi mình không thân thích gì. Có chuyện gì cậu nói thẳng ra đi. Đúng vậy, có gì nói nhanh đi. Tụi tôi còn phải về ngủ nữa. Các anh, trước đây tôi làm chưa tốt. Nhưng tình hình nhà máy bia lúc đó tệ lắm. Tôi cũng chẳng có cách nào. Nếu dòng tiền không bị đứt, làm sao mà nợ lương mọi người được. Dòng tiền đứt là vấn đề của cậu. Liên quan gì đến tụi tôi? Vâng, đều là lỗi của tôi. Tôi cũng nhận ra sai lầm của mình rồi, nên hôm nay mới mời các anh đến đây. Tôi thật sự không muốn thấy các anh nhảy vào hố. Hố đâu? Con đường này phẳng lì mà. Các anh không thấy sao?
Hợp đồng Hứa Văn Đông đưa cho các anh là cái hố à? Ý gì đây, nếu tôi không nhầm? Hứa Văn Đông đưa các anh hai bản hợp đồng. Một bản dài hạn, một bản ngắn hạn. Nhìn thì như quyền lựa chọn thuộc về các anh, nhưng thật ra là dùng lợi ích hợp đồng dài hạn. Dù các anh từ bỏ hợp đồng ngắn hạn, như vậy, hắn có thể lợi dụng các anh trong 50 ngày lao động. Hết thời hạn, hắn phủi tay bỏ đi. Các anh muốn kiện cũng chẳng biết kiện đâu. Râu rậm nhíu mày. Lý lẽ này họ đương nhiên hiểu, nhưng hợp đồng dài hạn hấp dẫn quá. Hứa Trường Thuận, cậu bớt nói bậy đi. Giám đốc Hứa khác xa cậu đấy. Khác, các anh hiểu hắn thật không? Tụi tôi biết hắn là anh em cậu. Lão Trường đã nói hết rồi. Nhưng các anh có biết hắn vừa ra khỏi tù không? Nghe câu này, mọi người rõ ràng căng thẳng. Sắc mặt ai nấy đều lộ vẻ lo lắng. Hứa Trường Thuận nhân cơ hội nói tiếp. Nói ra cũng chẳng ngại mất mặt. Hứa Văn Đông là em trai ruột của tôi. 5 năm trước gây ra chuyện lớn. Mấy ngày trước vừa được thả. Về nhà liền đòi chia gia tài. Không thì nhà máy bia sao rơi vào tay hắn được. Lời của người như vậy mà các anh cũng tin. Trước đây tôi có lỗi với các anh, nhưng tôi không muốn có lỗi lần hai, nên mới nói những điều này với các anh. Nếu là tôi, chắc chắn sẽ không ký hợp đồng dài. Còn các anh làm gì là việc của các anh. Tôi cũng coi như làm tròn bổn phận. Vài phút sau, Hứa Trường Thuận rời đi. Mấy công nhân đều hướng mắt về râu rậm. Người đứng đầu nhóm. Anh Quách, xem ra hợp đồng dài không ký được. Bên ngoài xe tải, Hứa Trường Thuận khẽ nhếch môi cười. Thu Hà, chiều rút củi đáy nồi của tôi thế nào? Cũng không tệ, nhưng tôi thấy chỉ khiến đám người này đổi sang hợp đồng ngắn. Chưa gây thiệt hại lớn, dù sao mỗi người 360, cả 360 người cũng chỉ 3,6. Mà lô hàng tồn của chúng ta có đến hơn 1,0 thùng. Trị giá hơn 2 vạn. Nếu Hứa Văn Đông nhân cơ hội này bán được hàng đi, tiền mặt trong tay hắn thật sự có thể khiến nhà máy sống lại. Nên nhất định phải chặn dòng tiền của hắn. Cô nói đúng lắm. Nhưng còn cách nào nữa? Trường Thuận, cậu không quên danh sách nợ kia chứ? Ôi, đầu óc tôi. Thông báo cho anh Triệu bọn họ đi đòi nợ là được. Nhớ nói với mấy ông chủ đó. Hứa Văn Đông có tiền. Bảo họ đến nhà máy làm ầm lên. Càng ầm ĩ càng tốt. Hắn muốn lật ngược tình thế. Mơ đi nhé. Anh không hay rồi. Ngoài kia có chuyện rồi. Chuyện lớn cỡ nào cũng phải gõ cửa trước. Tôi sốt ruột quá mà. Anh xuống xem đi. Chị dâu sắp không cầm cự nổi rồi. Hứa Văn Đông không vội xuống ngay, mà liếc nhìn qua cửa sổ. Khi thấy ngoài cổng nhà máy, xe lớn xe nhỏ xếp hàng dài, anh ta không quá bất ngờ. Dù sao chuyện này cũng nằm trong dự đoán. Sao không cho mấy người mua bia vào? Hứa Văn Đông nói xong mới phát hiện có gì đó sai sai. Vì cổng lớn nhà máy đã bị 2 chiếc xe chặn chặt. Một đám người vây quanh đó. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Vốn dĩ theo chỉ đạo của anh, tụi tôi định 9 giờ mở cửa bán bia. Tạo cảnh xếp hàng thật sôi động. Nhưng không biết từ đâu ra một đám người trực tiếp chặn cổng nhà máy mình. Nói nếu không trả nợ cho họ thì không cho bán bia. Tôi định ra tay xử lý luôn, nhưng chị dâu không cho. Mấy người đòi nợ mình, bảo nhà máy mình nợ tiền họ. Hình như là nhà cung cấp trước đây. Nhà máy thủy tinh, anh Triệu, mình nợ 9,4 tiền bán xỉ hoa bia. Anh chủ, mình nợ nhà máy men 4,3. Anh Tôn, mình nợ 1,8. Mấy người này đều đến cả. Chắc là đến đủ rồi. Còn dẫn theo cả nhà nữa. Nói năng chẳng khách sáo gì. Hứa Văn Đông trầm ngâm. Gần như chắc chắn có người đứng sau giật dây. Nghĩ đến đây, anh ta không nghĩ thêm nữa. Sải bước ra ngoài. Đúng rồi, anh Đông, nhóm công nhân của Lão Quách cũng có gì đó không ổn. Không ổn thế nào? Sáng nay họ vừa đến đã âm ý đòi chị dâu ký hợp đồng ngắn. Chị dâu bảo họ làm việc trước. Họ cũng không chịu. Đòi ký hợp đồng ngắn. Cậu nghe nhầm không đấy? Thật mà, chính Lão Quách nói.
Hơn nữa tất cả đều ký hợp đồng ngắn. Tất cả, Hứa Văn Đông tối sầm mặt. Linh cảm chẳng lành dâng lên. Vài phút sau, anh ta xuất hiện trước cổng nhà máy. Giám đốc Hứa, hợp đồng của tụi tôi khi nào ký đây? Mọi người đã ký hết vào hợp đồng ngắn rồi. Chỉ còn thiếu dấu nhà máy nữa thôi. Đừng trách anh em cẩn thận. Lương chưa trả trước thì tụi tôi không làm đâu. Chắc chắn không làm. Ê, chuyện hợp đồng của các anh để sau được không? Trả nợ cho tụi tôi trước đã. Giám đốc Hứa, khoản nợ này nhà máy anh nợ tôi cả năm rồi. Hôm nay dù anh có cách gì, cũng phải trả tiền. Không thì tụi tôi chưa xong đâu, đúng không? Nghe nói anh giám đốc mới này giàu lắm. Vậy đừng phí thời gian nữa. Trả nợ nhanh đi. Anh Tiền và anh Tôn cũng chen lên phía trước. Mấy người vừa nói xong, đám người xếp hàng dài mua bia không chịu nổi nữa. Này, bia của các anh rốt cuộc có bán hay không? Không bán thì tụi tôi đi chỗ khác mua. Bảo là hàng tốt giá rẻ. Đến đây là lấy được hàng ngay. Mà đợi hơn 1 tiếng rồi. Chẳng phải phí thời gian à? Hứa Văn Đông nhíu mày. Tai ong tiếng ồn. Dù lời lẽ mọi người không quá đáng, nhưng tiếng xì xào như đàn ruồi này thật sự khiến anh muốn bị mắng vài câu còn hơn. Cùng lúc đó, trong một tiệm tạp hóa gần nhà máy, Lão Trương kể lại tình hình hiện tại cho Hứa Trường Thuận. Giờ cổng nhà máy bị chặn chặt rồi. Đừng nói bán bia, chẳng làm được gì. Cậu yên tâm, có chuyện gì tôi báo ngay cho cậu đầu tiên. Hợp sức người ngoài đào hố cho tôi, nhưng bị tôi một chiêu liên hoàn phá tan. Giờ đừng nói bia của hắn bán không được. Mấy người đòi nợ chắc chắn lột của hắn một lớp da. Cậu nói xem hắn có bán sạch bia để trả nợ không? Nếu bán hết bia thì đúng là đủ trả nợ. Nhưng chỉ với doanh số một ngày thì không thể nào. Mà dù bán hết, sau khi trả nợ xong, hắn cũng chẳng còn đồng vốn dư. Với một doanh nghiệp, không có tiền mặt là đường cùng. Hứa Trường Thuận nói xong, cầm chìa khóa xe. Cậu đi đâu đấy? Vở kịch lớn thế này, sao thiếu được tôi đứng xem náo nhiệt chứ? Tôi cũng đi theo. Mang theo ít hạt dừa nhé. Văn Đông, xem tình hình này xử lý thế nào đây? Bưu Tử, bảo mọi người trật tự chút. Mệt quá, mọi người im miệng hết đi. Ồn ào cái gì chứ? Muốn bị ăn đòn hả? Một tiếng quát. Hiện trường ồn ào lập tức im bặt. Hứa Văn Đông giả vờ trừng mắt nhìn Ngưu Bưu. Làm gì thế? Lịch sự với mọi người chút. Xin lỗi mọi người. Anh bạn này của tôi hơi nóng tính. Mọi người đừng để tâm nhé. Về các vấn đề mọi người nêu ra, tôi sẽ giải quyết ngay. Giọng nói ôn hòa làm dịu bầu không khí căng thẳng. Hứa Văn Đông nhân cơ hội nhìn 3 người đòi nợ. 3 vị bạn đây chắc là chủ nợ cũ của nhà máy đúng không? Giám đốc Hứa, anh nói vậy là không hay rồi. Gì mà nhà máy cũ mới? Anh đã tiếp quản nhà máy thì phải trả nợ. Anh giàu thế cơ mà. Không được quyệt nợ đâu. Mấy anh yên tâm, tôi đã đứng ra đây. Thì không có ý định quyệt nợ, nhưng cũng phải để mọi người hiểu. Khoản nợ này rốt cuộc là từ đâu ra, đúng không? Kẻo người ngoài lại nghĩ tôi, Hứa Văn Đông, là kẻ quyệt nợ. Giám đốc Hứa, tụi tôi cũng vì mưu sinh thôi. Chẳng có ý gì khác. Chỉ muốn lấy lại khoản tiền này. Chị Lý, vừa nãy chị bảo tôi giàu lắm. Chắc là có người nói với chị, đúng không? Tôi nghĩ ngoài việc bảo tôi giàu, họ còn nói nhân phẩm tồi tệ. Nếu không, sao các anh lại chặn cổng nhà máy đòi nợ chứ? Nhưng mọi người có nghĩ, nếu tôi thật sự nhân phẩm tệ hại, tôi sẽ thừa nhận khoản nợ này sao? Hừ, giám đốc Hứa mua cái nhà máy này tốn 7 vạn. Chẳng lẽ để ý mấy đồng lẻ của các anh? Sau này bớt nghe người ta nói linh tinh đi. Ngưu Bưu đứng bên cạnh khoe khoang, gây ra một trận xôn xao. Ai mà bỏ 7 vạn mua cái nhà máy nhỏ này chứ? Nhưng ở thời đại này, khoe khoang thường chẳng cần chịu thuế. Nhìn cách nói chuyện và khí chất của Hứa Văn Đông, chị có thể nghĩ thằng này giàu quá không biết tiêu đâu. Lời tôi đã nói rõ rồi. Nợ của các anh tôi sẽ chịu trách nhiệm. Nhưng trước đó, có thể rời xe khỏi cổng được không?
Ít nhất đừng làm chậm trễ việc làm ăn của tôi. Khi nào trả tiền cho tụi tôi? Tôi sắp xếp xong công việc ở đây. Sẽ lập tức đưa các anh lên văn phòng lấy tiền. Vậy còn chờ gì nữa? Rời xe đi nào. Triệu Mộc Sinh ra lệnh. Xe chặn cổng cũng được rời đi từ từ. Đội quân xếp hàng mua bia cuối cùng cũng vào nhà máy. Hứa Văn Đông sai Ngưu Bưu đi hỗ trợ bán hàng. Rồi quay sang nhìn Dâu Dậm và những người khác. Anh Quách, đưa hợp đồng cho tôi đi. Dâu Dậm, tức Quách Đức Lượng, do dự một chút. Rồi đưa hợp đồng lên. Mọi người đã ký hợp đồng ngắn cả rồi. Tôi xử lý xong vấn đề nợ nần. Sẽ để Giang Nhiên phát lương cho mọi người. Mọi người cứ vào không nghỉ ngơi hoặc phụ giúp chút. Hôm nay người đến lấy hàng đông lắm. Được, tụi tôi vào kho trước.